Xin chào cả nhà. Chúc cả nhà một ngày mới thật nhiều sức khỏe cả nhà. Bữa nay mình đi câu nè cả nhà. Dính cá. Ba con, bốn con. Bốn con luôn. Mình kéo một con nó chạy theo hai ba con cả nhà. Kìa kìa dính nó kìa. Dính nữa cả nhà. Yellow. Nó lộn nữa nè. Dính con rồi vớt thêm con nữa đó cả nhà. Ba con vợ lò. Chạy theo bốn con ơi. Dữ thiệt. Chạy theo bốn con mà dính hai con hả? Vậy chứ giờ hết được. Lẹ tại lắm mới dắt được con đó. Thấy nó chạy nguyên một đàn đi theo như thế nào. Sao bên đó nó không giới? Ai biết đâu, hôm nay nó không ăn mà nó ăn bên đó không à. Hổng không dò hổng chẳng. Thiệt mà hổng cũng trời luôn. Không trời nữa nha. Câu không trời. Trời ơi, nó chạy theo bốn con, gặp thấy ham vậy á. Kéo con mà chạy theo bốn con. Rồi con dính nữa rồi. Dắt được con à. Phải không cho nó dính rồi, nãy nguyên bầy luôn á. Anh nội ơi. Giờ thấy bốn con chạy theo đã thôi á. Nhà ông già đó nó có vợ lồ. Phải đắt thằng ăn à. Dính nè. Nãy giờ không đất không. Trời vũ coi. Trời đất ơi. Vút như cái bắt vậy đó. Cá bầy cả nhà, cá bầy. Hồi nãy ông nói 2 ngày 14 con thôi. Ừ. Nghe 2 ngày. 2 chiếc thôi. 2 ngày 14 con. Chạy thêm một dọc, nói đuôi chạy thêm một dọc vậy đó. Vớt được con, dính con. Bọn mình chứ. Xong luôn á. Nó bỏ ngược vậy, lát sao đổ ra. Làm như chi trời. Ăn dính con sảy ủ quá. Ủ. Cũng bự đó. Ủa, nguyên bầy luôn. Quá trời. Phải hai đừng con đừng có nổi vô hả? Một cái hổng nó chút xíu nữa. Xíu thì cũng ăn. Đó, bầy nữa. Thầy mới nói gì bầy ăn liền hả?
Dính cá bự nữa rồi, dính cá bự nữa rồi. Dính cá, giá lồ, giá lồ, giá lồ. Giá lồ. Ồ, giá lồ. Rồi chạy thăm con nữa. Ồ, chạy thăm con nữa mà không vớt được. Trời đất ơi. Cá này cá được nè. Đã chạy ăn cái đấy. Cá chạy theo nhiều quá cả nhà ơi. Lại cá đực nè. Nãy anh chồng chứ ai chồng. Cá đực. Cá cá chạy theo. Nó còn chạy lên nhưng mà nó còn sâu chứ. Nó ăn giùm cái thời gian cái. Kéo chậm chậm nó cho nó chạy theo nó mình chết. Mình kéo lẹ quá. Cá gì ăn cũng được, không có cá. Có chạy theo không? Giá lồ. Hai cần quạt hết biết cần nào. Dính nè. Dính nữa rồi. Cá nữa rồi. Giá lồ nữa.
dính nữa kìa. Dính nữa. Dính, dính cả nhà, dính. Cá bự không? Cá bự không? Bự không? Tục quá nó má. Dính cái ghê giống ghê giống. Rồi đưa hai con. Hết rồi đó, con bầy đó làm hết rồi, hết hết luôn. Ở chỗ ông già đó cũng nhiều lắm, chạy theo kéo nó chạy theo vớt ông già đó. Ông câu 2 ngày 14 con, vớt 2 lần 2 con. Hồi nãy nó chạy theo 4 con, 4 con vớt được con, con hả? Vớt được con, rồi cái sau nó chạy theo con vớt luôn. Mà cá không có nhỏ nha, cá từ 2 kg trở lên. Đó rồi, bày nó vớt hết rồi. Cá này cá bầy á, cắn đuôi, cắn ông đó câu 2 ngày 14 con. Bà ông đó câu con mẹ gì? Bạn thứ lắm. Nhờ ổng đó tôi mới bò tôi kiếm nè. Chạy là hỏi ổng, ổng nói 14 giờ lâu không à. Từ bây giờ tôi làm được 6 mấy con rồi à. Sáu con. 3 nữa 8. 9. 9 con rồi. Ở đây nữa nè. Còn này nữa. 9 con rồi. Ở đây 6 con, dưới đó 3 con, nữa 9 con. Ông nói dài dài cái cồn này nè là có hết luôn á, mò gà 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 kiếm thấy nó gần cái là ngừng, là tôi thấy cái tôi ngừng là dính quá trời giờ hết rồi, trắng nõn luôn rồi, nãy đi quá trời không giờ
kia để câu cho lò voi chẳng hơn. Cá bầy nó chạy theo giờ thấy mê. Trời ơi, cá con chạy theo 4 con. Vớt được thêm được con nữa. Thì vớt bên ngoài đó, vớt con rồi chạy, hai con kia chạy rồi. Ba con chạy rồi. Vớt được con hả? Đó, dính rồi đó, dính rồi đó. Thấy không, ngay bầy nó rồi, thấy không? Bởi vì nó chạy tới chạy lui chứ ở chỗ nó không dính. Bởi vì ngay bầy á. Cá già là cá đực đó. Cái gì? Buông mình nó chạy qua đây. Ngồi giục luôn. Chơi. Giục cá cho bữa nay giục hoài ta. Tôi chịu với anh giục. Nè. Oh, big. Okay, good. The wind is about 9 o'clock. About 9 o'clock. Look at my app. Okay, see you later. Dính nữa cô. Bắt cá chê. Cái này ăn ngon lắm.
tưởng cá bát chứ. Lồ không à, giá lồ nè, chín con giá lồ mà con cá bát á cả nhà, cá bát nè, cá bát màu trắng, chín con giá lồ bữa nay câu hơn nó dính giá lồ không à. Đó, giá là bự đó. Cá này chắc cỡ 2 kg hả? 2,5 kg. 2,5 kg vậy. Thôi mình đi về hết, cá hết ăn rồi. Đó mình đổ nước cho đi về. Con cá chê nữa nè. Rồi lấy thùng đổ nước vô luôn. Đi về cả nhà.